Hello anh em, mình là Sỏi Đầy và chào mừng anh em đã quay trở lại với Maximon Gaming. Hôm nay, chúng ta sẽ tiếp tục câu chuyện trong Final Fantasy VII Remake. Nhưng chúng ta sẽ không nói về nhóm của bé Màng nữa, mà sẽ cùng theo dõi một thành viên tương lai của nhóm, cô bé Loli Yuffie Kisagari. Nhưng trước khi bắt đầu, anh em fan cứng liệu có thể nào trả lời câu hỏi bài nhạc chủ đề của Yuffie có tên là gì? Ai biết thì mạnh dạn comment để được lên top nha. Còn giờ thì hãy bật phụ đề lên và cùng Maximon bắt đầu nào. Đây là lần đầu tiên cô bé Yuffie Kisagari hồn nhiên đặt chân đến thành phố sầm uất Midgar sau một chặng đường dài từ quê nhà, vương quốc Wutai. Nhưng đây không phải một chuyến đi chơi. Cô gái nhỏ này đang gánh vác một nhiệm vụ đặc biệt. Đó là phối hợp với tổ chức Avalanche để thâm nhập vào trụ sở đầu não của Shinra và đánh cắp những viên material quý báu của chúng. Tuy nhiên, sau màn giới thiệu được soạn văn mẫu và diễn tập chu đáo, chẳng có bóng ma nào thèm xuất hiện để chào đón cô. Những thành viên của tổ chức Avalanche đâu mất rồi? Hóa ra, nơi Yuffie đang đứng chỉ là vùng rìa của Midgar, một bãi rác, đồng thời là một khu công trường. Vả lại, một nhóm phản động như Avalanche cũng đâu thể xuất hiện lộ liễu như vậy. Họ đã sắp đặt sẵn các biển hiệu về một lễ hội Mudgo để dẫn đường cho Yuffie tiến vào bên trong nội thành. Trên đường đi, Yuffie chỉ thấy những người đàn ông da trắng bệch như thiếu máu trong bộ áo khoác đen. Bọn chúng lảm nhảm những thứ quá cao siêu đối với một cô bé hồn nhiên 16 tuổi như Reunion và Genova. Việc này khiến Yuffie gần như vỡ mộng, bởi vì cô bé nghĩ rằng Midgar sẽ giống một thiên đường như mấy bà tám ngoài chợ hay kể, chứ không phải một chốn tàn hoang và đầy những kẻ lập dị như thế này. Mãi cho đến khi tìm được khu ổ chuột số 7, Yuffie mới nhìn thấy dấu hiệu của sự sống và những con người bình thường. Khi nghe tin một đội khủng bố đã cài bom làm nổ tung lò phản ứng năng lượng Mako của Shinra, Yuffie vô cùng thích thú và tự hào rằng đây chắc chắn là tác phẩm của Avalanche. Cô bé còn tự nhủ rằng mình sẽ phải làm tốt hơn cả họ. Cùng lúc đó, một thành viên Avalanche tên Chiche nhận dạng được Yuffie rồi đưa cô vào căn cứ bí mật, nơi cô được giới thiệu với các thành viên khác gồm có Nayo, Philipop và Polk. Theo các thông tin từ bọn họ, Yuffie biết rằng Shannon, anh bạn đồng hành của cô trong nhiệm vụ này, đã tìm đến trước cô 3 ngày. Hiện anh ta đang hú hí ngoài Wall Market, khu phố đèn đỏ với nhiều thể loại cửa hàng và dịch vụ 18+. Chi tiết hú hí ra sao thì anh em tự tưởng tượng nhé. Còn những viên material quý báu cô bé đang muốn đánh cắp từ Shinra thì đang nằm trong tầng hầm, nơi tiến hành những cuộc thí nghiệm vũ trang. Gọi là tầng hầm, chứ cái hầm đó lại nằm bên trên khu ổ chuột này. Một sự phân biệt giai cấp khá rõ ràng. Và để lên được trên đó, Yuffie cần phải chờ một cái ID giả, cũng như chờ cho lực lượng an ninh của Shinra nguội bớt sau đợt đánh bom vừa diễn ra. Tất nhiên, chữ chờ không nằm trong từ điển của cô bé ninja tăng động này. Cô bé quyết định tham gia vào trò chơi đánh cờ trên Fort Condor để giải trí. Nhưng khi nghe được tin rằng nếu trở thành quán quân, phần thưởng sẽ là một viên material quý hiếm, Yuffie liền nổi hứng đi khắp khu ổ chuột để gạ kèo. Sau khi chiến thắng đến chán chê, Yuffie quay về căn cứ thì Shannon cũng vừa về đến. Tuy Shannon lớn tuổi hơn, nhưng thời gian hành nghề của anh lại kém hơn Yuffie, cho nên anh sẵn lòng nhường vị trí boss cho cô nàng. Tập hợp đủ thành viên, Nayo dẫn hai người đi lấy thẻ ID để trà trộn vào bên trong Shinra. Trên đường, họ vô tình chạm mặt nhóm của anh ba béo Barret. Nayo bảo rằng họ chính là những người chịu trách nhiệm cho cuộc đánh bom vừa rồi, nhưng họ lại hoạt động độc lập khỏi Avalanche. Yuffie cảm thấy nhóm của anh bà rất cool ngầu, nhưng Shannon khuyên cô không nên làm quen với họ, do nhóm Avalanche cá biệt này đang nằm trong sổ đen của Shinra, và việc dính líu đến họ sẽ gây ảnh hưởng không tốt đến kế hoạch bí mật của hai người. Nhưng cái nhiệm vụ bí mật này thật ra là gì? Cô bé Yuffie ngây thơ chỉ suy nghĩ đơn giản rằng nếu lấy được viên material mạnh nhất của Shinra, cô sẽ trở nên bất bại và khiến Shinra phải run sợ. Nhưng Shannon trải đời nhiều hơn thì cho rằng nếu như Shinra bị trộm của quý với hai kẻ vô danh đến từ Wutai, chắc chắn lòng tự ái của chúng sẽ bị tác động mạnh, dẫn đến nội bộ lục đục. Và trên hết, nó sẽ là phát súng đầu tiên Wutai gửi gắm cho lũ đồ tể rằng vương quốc Wutai này tuy tàn nhưng không phế. Khi vừa đi qua một cánh cổng sắt, nhóm Yuffie chạm mặt 3 tên côn đồ làm việc cho Cornell. Chúng đang tìm các anh cư viên xinh đẹp để làm vợ lẽ cho ông chủ. Cô bé Yuffie cứ tưởng bọn chúng nhắm vào sự xinh gái của mình, nhưng thật ra Nayo mới chính là mục tiêu, còn cô bé trong mắt chúng chỉ là một đứa con nít. Và khuyên thật với các anh em là chê gì chê, đừng bao giờ chê nhan sắc của phụ nữ nếu anh em còn muốn sống thọ.
Yuffie cùng với Shannon liền dạy bọn ma cô này một bài học nhớ đời. Cũng may là trận ẩu đả này kết thúc sớm khi có một gã báo rằng một nàng thơ đã tự nguyện nộp mình cho chúng đạt KPI. Như anh em đã biết thì nàng thơ đó chính là Tifa. Nhờ vậy bọn chúng mới để cho nhóm Wutai tiếp tục lên đường. Tại một nhà kho gần đó, Yuffie và Shannon nhận được 2 thẻ ID giả. Cầm tấm thẻ, Yuffie háo hức vì sắp được quẩy tung nóc trụ sở Shinra. Tuy nhiên, kế hoạch đột ngột thay đổi khi họ nhận được thư bồ câu từ Chi-che rằng họ phải đến chân trụ cột khu vực số 7 ngay lập tức. Tại đó, Chi-che bị truy đuổi bởi 2 tên lính Shinra. Yuffie và Shannon tất nhiên phải đuổi theo hỗ trợ anh ta, còn Nayo sẽ quay về căn cứ báo cáo tình hình. Vào sâu bên trong nhà máy, Yuffie thành công giải cứu Chi-che bằng một màn diễn cực sâu để đánh lạc hướng. Nhưng ngay lập tức, bọn lính Shinra bắt họ phải trả giá vì dám ngăn cản người đang thi hành công vụ. Yuffie cùng Shannon buộc phải dùng đến vũ lực để tiêu diệt một con rết máy khổng lồ. Khi quay trở về khu ổ chuột, khắp nơi toàn là lính của Shinra. Và dĩ nhiên, tất cả đều nhờ vào công sức đánh bom của nhóm anh béo Barret đêm qua. Cũng vì lý do đó, những chuyến xe lửa đi lên tầng trên đã bị cắt giảm để đảm bảo an ninh. Yuffie và Shannon phải chen chân đến nghẹt thở với mấy bà nội trợ để lên kịp chuyến tàu. Ở trên tàu, Yuffie lúc nào cũng tỏ ra mạnh mẽ, nhưng hóa ra cô bé bị xị xe. Cảnh tượng này khiến Shannon nhớ về cô em gái Melfi. Anh kể lại rằng cô bé đã hy sinh khi cố gắng cứu những dân làng Wutai khỏi một con robot của Shinra bị chập điện. Và không lâu sau khi kể lại câu chuyện đau thương đó, Shannon được gặp lại tên hung thủ đã chế tạo ra những cỗ máy chết chóc kia. Đàn bà đứng đầu bộ phận phát triển vũ trang của Shinra, Scarlet. Họ chạm mặt nhau tại thang máy bên trong trụ sở Shinra, và Scarlet ngay lập tức thể hiện bản năng boss của mình. Với chỉ một cú liếc, bà liền nhận ra 2 kẻ lạ mặt sau lưng mình là ai. Bà còn tận dụng thời cơ để cà khịa người Wutai là một đám ruồi bầu bằng bám mà còn dám tổ chức hoạt động khủng bố. Khi xuống tới tầng hầm nơi phòng thí nghiệm tọa lạc, Scarlet nhanh chóng phong tỏa lối vào để chặn 2 kẻ xâm nhập, buộc Yuffie và Shannon phải đi đường vòng. Nhưng trong cái rủi lại có cái may. Trên đường khám phá cơ sở sản xuất vũ trang này, Yuffie tiện tay chôm được kha khá các materia quan trọng nhờ vào cái thẻ ID pha ke. Khi phát hiện 2 con chuột ăn trộm này chỉ hứng thú với materia chứ không phải bất cứ thông tin hay dữ liệu bí mật nào của Shinra, Scarlet tỏ ra ngạc nhiên vì không ngờ não của bọn Wutai lại thật sự thô sơ đến mức đó. Tuy nhiên, cũng rất là hứng thú vì sắp sửa có một trò chơi để đưa các thí nghiệm mới vào thực hành, để cho bọn chúng toại nguyện được thấy thành phẩm từ materia của Shinra. Scarlet hết bắt Yuffie và Shannon đi đường vòng thì chuyển sang bắt họ đi đường quyền, tham gia một cuộc vượt ải. Ở cuối chặng đường, chính Scarlet đã xuất hiện để chiến đấu bên trong một cỗ máy hủy diệt. Tuy nhiên, nó vẫn không hoàn hảo như ả ta mong đợi và bị đánh cho tanh bành bởi 2 ninja. Khi bại trận, Scarlet vẫn không hề lo lắng gì đến an nguy của bản thân, mà chỉ lo nghĩ về cách để cải thiện con robot của mình. Khi Shannon và Yuffie tiếp cận, ả ta kích hoạt một tín hiệu bí mật được giấu bên trong đùi. Vì quá kỳ cú, Scarlet đã giải phóng một trong các vũ khí bí mật của Shinra. Kẻ được thức tỉnh sau một giấc ngủ dài chính là Nero. Khi Nero mở mắt, người đầu tiên anh nhìn thấy chính là người anh em Whis của mình. Cả 2 anh em đều là những mẫu vật thí nghiệm của Shinra. Whis thì đang bị ngồi ghế nóng để cho Shinra copy từng tế bào đưa vào dữ liệu máy tính nhằm tạo ra các bản sao. Và Nero lần này được đánh thức, một phần là để cho Shinra thu thập dữ liệu chiến đấu, phần lớn thì để diệt trừ 2 con chuột Wutai. Quay trở lại với Yuffie và Shannon, họ đang tra khảo Scarlet về loại materia mới đang được Shinra nghiên cứu thì nghe tiếng động lạ. Shannon liền bước ra điều tra, còn Yuffie thì tiếp tục hỏi cùng. Scarlet trong lúc bị chói vẫn đắc ý, và để cho cuộc vui thêm phong phú, ả thừa nhận rằng viên materia tối thượng của Shinra đó là có thật, nhưng còn rất lâu mới hoàn chỉnh, bởi vì Shinra có một ưu tiên khác đang thu hút nhiều sự chú ý và tài nguyên hơn. Đại loại là việc đè bẹp khu ổ chuột số 7 bằng bầu trời thép. Với tin động trời này, nhiệm vụ của cặp đôi ninja buộc phải thay đổi ngay lập tức. Thế nhưng, quân tiếp viện cấp cao của Scarlet đã bao vây. Yuffie và anh bạn đồng hành bị dồn ép vào bên trong một ải thử thách độ khó SS+. Nhưng có coi đến mấy thì lũ này cũng chỉ là các dữ liệu máy tính nên họ dễ dàng vượt qua. Tuy nhiên, chờ sẵn cả 2 ở bên ngoài lối thoát chính là Nero. Anh ta giết sạch tất cả lính Shinra có mặt tại hiện trường,
cứ như bọn chúng là món khai vị cho hai con mồi béo bở, Yuffie và Shannon. Sau tận 3 hiệp chiến đấu dai dẳng, Shannon cuối cùng đã mở ra được một cơ hội vàng cho Yuffie tung đòn kết liễu. Nero ngay lập tức tan biến vào không trung và cuộc chiến chính thức chấm dứt. Hai ninja trẻ thở phào nhẹ nhõm và đón thang máy rời đi. Nhưng đột nhiên, Shannon cảm nhận được luồng ma khí xuất phát từ sau lưng anh. Và khi viễn cảnh về cô em gái Melfi hiện lên, Shannon bỗng hiểu được mình cần phải làm gì. Anh phải bảo vệ Yuffie ngay tại thời khắc này bằng mọi giá. Nero từ trong làn khói đó tái hiện lại và đâm xuyên người Shannon. Anh chấp nhận hy sinh bản thân để cho Yuffie rời đi an toàn. Anh xem đây như một hành động ích kỷ của mình, một hành động bù đắp cho quá khứ khi anh đã không thể cứu em gái. Trong lúc chạy ra khỏi tòa nhà, Yuffie vừa khóc vừa nguyền rủa Shannon vì dám xem cô như một đứa con nít. Nhưng chưa kịp xử lý cái cảm xúc đau thương đó, trước mắt cô lại hiện lên một biển lửa vì kế hoạch thủ tiêu khu vực số 7 của Shinra đã thành công. Yuffie chỉ còn biết hét lên trong phẫn nộ, trong tuyệt vọng. Tuy nhiên, khi bức màn đen chuyển cảnh được mở ra, tiếng âm nhạc hồn nhiên của Yuffie cũng vang trở lại. Thật đáng mừng khi thất bại vừa rồi đã không làm cho cô bé ninja này nản chí. Cô đang trên lưng một con chocobo quay về Wutai và trong đầu cô đã có kế hoạch tiếp theo. Yuffie thừa nhận với chú chocobo rằng cô sẽ không thể làm việc đó một mình. Lần này, cô sẽ chiêu mộ một đội ngũ để chuẩn bị kỹ càng hơn. Và Maximon khá chắc kèo, đội ngũ lý tưởng mà Yuffie đang mong chờ chính là đội của bé May Cloud Drive đây mà. Ok, vậy qua câu chuyện này, chúng ta biết thêm được gì từ Yuffie? Trong bản gốc, cô nàng ninja nhí nhảnh này chỉ là một nhân vật phụ. Cloud có chiêu mộ cô bé vào nhóm hay không cũng không ảnh hưởng lắm đến cuộc hành trình của anh. Nhưng trong bản remake này, Square Enix đã có tâm hơn khi xây dựng một cốt truyện có chiều sâu hơn cho bé Loli. Và chỉ với một chương ngắn ngủi được diễn biến song song với các sự kiện chính, chúng ta có được một góc nhìn mới về Avalanche, về Shinra và đặc biệt là về vương quốc Wutai thông qua suy nghĩ của Yuffie. Trước tiên, nói về Wutai, anh em có thể thấy rằng vương quốc này không hề man rợ hay nghèo rách như những gì bọn Shinra đồn đại. Họ là những con người đầy danh dự, kiên cường và bất khuất. Không thể phủ nhận việc bọn họ đã thua trong cuộc chiến đẫm máu. Nhưng cũng không thể trách được khi sự chênh lệch về sức mạnh quân sự giữa họ và Shinra là quá lớn. Wutai chấp nhận đầu hàng để có thể bảo vệ được người dân, để bảo tồn được nền văn hóa và các truyền thống của mình. Và Yuffie rõ ràng đang hội tụ đầy đủ những phẩm chất đáng quý của quê nhà. Một ninja trẻ tuổi cứng rắn, đành đá và đặc biệt là tràn đầy niềm tự hào dành cho Wutai. Tuy có chút cổ hủ khi anti lối sống hiện đại của Shinra, nhưng cô bé hiểu rõ thế nào là danh dự, thế nào là luật giang hồ. Và cũng vì xuất thân từ một phe lép vế hơn, Yuffie hiểu rõ nhất thứ cô và quê hương Wutai cần chính là đồng minh. Nhắc đến đồng minh thì chúng ta có Avalanche và Shannon. Rất khác so với những gì anh em từng hiểu về nhóm Avalanche gốc từ miệng của Barret. Đội ngũ hợp tác với Yuffie lần này không hề tàn nhẫn, không chơi ngù lấy tiếng hay cục xúc như lời của anh ba. Có lẽ người cục xúc thực sự rõ ràng là Barret chứ không phải Avalanche. Vả lại, dẫu có bất đồng quan điểm ra sao, nhóm của Chiche hay Barret cũng đều đấu tranh để bảo vệ cho người dân sinh sống tại khu ổ chuột. Còn về phía Shinra, nhờ vào cuộc đột nhập này, chúng ta mới thấy dã tâm của tập đoàn này khủng khiếp đến mức nào, khi hai anh em Whis và Nero đều trở thành hai con chuột bạch của bọn chúng. Chưa kể đến việc Scarlet luôn giữ được một thái độ ngang nhiên, bởi vì ả thừa biết rằng ả mới chính là kẻ mạnh, là người làm chủ cuộc chơi. Có thể nói Scarlet xuất hiện trong DLC này không phải để chúng ta nghiên cứu số đo 3 vòng, mà để đại diện cho sức mạnh của Shinra. Sức mạnh này không chỉ xuất phát từ Materia hay Mako. Sức mạnh thật sự của Shinra chính là sự tàn nhẫn, là khả năng chấp nhận hy sinh, mất mát một cách lạnh lùng để đạt mục đích. Dù Yuffie và Shannon sẽ trở thành mối đe dọa lớn, Scarlet vẫn không hề quan tâm, bởi vì Shinra luôn đi trước một bước.
Cuộc chiến với cả hai chỉ đơn giản là vì ả muốn chơi đùa với những món đồ chơi của mình mà thôi. Và Scarlett đã đúng, ả mới là người chiến thắng vì Shannon buộc phải hy sinh cho Yuffie được an toàn, còn Shinra đã thành công hủy diệt khu ổ chuột số 7. Kế hoạch quá ngây thơ của Yuffie dễ dàng thảm bại, nhưng liệu nó có hoàn toàn là công cốc? Không hẳn là vậy. Ít nhiều gì, cô bé 16 tuổi Yuffie cũng đã hiểu rõ hơn về kẻ thù Shinra, hiểu thêm về Midgar. Cô biết rằng tài nguyên của Shinra không phải vô tận. Để đạt được mục đích, bọn chúng sẽ phải hy sinh một thứ khác. Chẳng hạn như, để chuẩn bị cho việc phá hủy cột chống trời tại khu vực số 7, bọn chúng phải đình trệ nghiên cứu viên Materia tối thượng. Và chỉ vì diệt bầy chuột Avalanche, chúng phải hy sinh một trong 8 khu vực của Midgar. Chuyến đi này giúp cho Yuffie nhận ra Shinra thật sự có thể đổ máu. Chính vì thế, cô bé mới lấy lại được sự tự tin để tính toán, để ngóng chờ cái ngày Shinra đại bại. Và lịch sử sẽ ghi nhận những chiến công, những mất mát của ngày hôm đó, thời điểm khởi đầu của một thời đại mới. Câu chuyện kế tiếp về Final Fantasy VII Remake chắc sớm nhất cũng phải vào năm sau mới ra mắt. Trong khi đó, đừng bỏ lỡ những câu chuyện thú vị khác về Final Fantasy từ Maximon nhé. Đừng quên subscribe cho Maximon và tham gia vào Discord để chém gió. Hẹn gặp lại anh em trong video sau.